Anh em xem giúp em cái video này nha, để coi coi cái thằng này nó chạy đúng hay nó chạy sai. Đó, cái lỗi này là một tấc cũng không nhường nữa. Chạy vậy nè, bạch liền mà nè, nó xỉa ra phải không? Đó. Rồi lỡ như cái xe của em mà thắng, mà xe nặng thắng, nó tuột thắng nó không ăn á, rồi có phải là gây tai nạn không? Đó, nó chạy vậy phải không? Nó tưởng đâu là nó đúng. Rồi nó móc điện thoại ra nó chụp biển số xe em nữa. Em cũng đọc cái biển số xe em cho nó luôn, em đọc luôn cái số điện thoại em cho nó luôn, nhưng mà không biết nó hiểu hay không thì em không biết. Đâu mấy anh cảnh sát giao thông, mấy anh làm việc thử thằng này cái được không? Cái loại này là cái loại gây tai nạn, để cho nó tham gia giao thông mà đường là gây tai nạn. Mình là người mình nói chuyện không biết nó có hiểu hay không thì không biết nha, chứ cái loại này thua rồi. Loại này ra ngoài đường là chỉ để dành gây tai nạn cho người khác thôi. Cái này là chắc phải lấy dây móc cổ lại dẫn đi chứ đừng để cho nó tự đi nguy hiểm lắm. Thôi có đâu mà chạy xe làm gì giống như đúng.